Chào bạn đến với podcast Hào Vũ. Podcast chia sẻ những hiểu biết, phương pháp, kinh nghiệm để có thêm nhiều hạnh phúc trong cuộc sống và trong dạy con. Podcast này sẽ được phát vào lúc 9 giờ sáng giờ Đức, ngày Chủ nhật hàng tuần, giờ mùa đông, tức là vào 15 giờ chiều giờ Việt Nam. Các bạn có thể nghe những chia sẻ này qua podcast Happy Parenting trên nền tảng Spotify và Anchor cũng được phát cùng ngày. Ngoài ra thì nhân đây tôi cũng muốn chia sẻ thêm rằng trong các số podcast trước tôi thường dùng video để minh họa và việc này khá mất thời gian mà nhiều khi hình ảnh cũng không thể khớp được với nội dung chia sẻ. Tôi cũng không nghĩ làm video là thế mạnh của mình. Vậy nên tôi sẽ tối giản về mặt hình ảnh, dành thời gian tập trung hơn vào nội dung để có nhiều chia sẻ chất lượng cũng như là để đủ sức đi đường dài cùng với các bạn. Và như vậy thì các bạn cũng có thể dễ tập trung nghe nội dung podcast và có thể kết hợp ghi chép để việc nghe hiệu quả hơn. Trong trường hợp cần thiết thì tôi cũng sẽ cố gắng có những minh họa nội dung podcast lên màn hình để các bạn tiện theo dõi, đồng thời chia sẻ lại những mô hình hay slide minh họa này lên trang Facebook Happy Parenting. Đó là những chia sẻ về thay đổi trong việc làm podcast của tôi. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đến với nội dung podcast của ngày hôm nay. Các bạn thân mến, thú thực là có quá nhiều điều tôi muốn chia sẻ ở trên podcast cùng với các bạn và nhiều khi khá là bối rối vì không biết nên chọn đề tài gì trong số những trải nghiệm của mình để bắt đầu. Tôi đã chuẩn bị nội dung cho một đề tài tương đối nặng ký và đã sẵn sàng để thu âm, thì đột nhiên đầu tuần trên đường đi làm, tôi nhớ tới một cảnh đẹp như trong phim mà mình đã may mắn được chứng kiến từ nhiều năm trước. Chuyện này thì tôi cũng đã có lần chia sẻ trên Facebook. Đó cũng là vào khoảng thời gian mùa đông như bây giờ. Tuy nhiên thì ngày hôm đó lạnh hơn và đẹp hơn, đúng buổi chiều muộn vào ngày thứ 3 trong tuần. Tôi có thể nhớ rõ là vào ngày thứ 3 vì đây là ngày mà tôi thường hay đi họp ở trường. Hôm nay cũng nhân dịp đầu năm dương lịch nhưng lại là dịp cuối năm, gần đến Tết âm lịch, dịp mà có thể dễ dàng bắt gặp những hình ảnh của sự hối hả, vội vã ở khắp mọi nơi, hoàn toàn trái ngược với những gì đang hiện lên rõ ràng và đẹp đẽ trong trí nhớ của mình, nên tôi quyết định là sẽ chia sẻ lại ở đây cùng với các bạn. Và đó là chủ đề của ngày hôm nay. Chủ đề nói về sự chờ đợi, giá trị của lòng kiên nhẫn và vẻ đẹp của sự im lặng trong dạy con. Thường thì người mẹ dành nhiều thời gian hơn để chăm sóc cho con và vì thế chúng ta dễ bắt gặp những hình ảnh mẹ con hơn trong cuộc sống. Cho nên khi chứng kiến một hình ảnh đẹp về sự chờ đợi, về lòng kiên nhẫn và sự dịu dàng, đầy yêu thương của một người cha đối với cô con gái nhỏ của mình, thì tôi đã thực sự xúc động và bị chinh phục hoàn toàn. Dù bao nhiêu năm nay tôi luôn có may mắn được chứng kiến rất nhiều khoảnh khắc cha con rất là đẹp, nhưng hình ảnh của ngày hôm đó đã ở lại mãi trong tôi cho đến tận bây giờ. Tôi nhớ hôm đó là vào khoảng 4-5 giờ chiều, khi vừa mới đi từ dưới ga tàu lên, tuyết bắt đầu rơi và đã có một lớp tuyết mỏng phủ trên đường và trên những chiếc xe đậu bên lề. Lúc này, ở chiều ngược lại, nhiều người bắt đầu hối hả ra bến tàu để trở về nhà sau giờ làm. Tôi đang vừa đi vừa ngắm tuyết thì bất chợt nhìn thấy một cô bé tầm 3-4 tuổi vừa được đón từ nhà trẻ gần đó, đang thích thú bắt những bông tuyết rơi và dùng tay vẽ trên tuyết. Cách đó một đoạn là cha cô, một người đàn ông độ trung niên cao ráo rắn giỏi, đang đứng cạnh cửa ô tô đã mở sẵn, ánh mắt đang hướng về phía đứa con gái nhỏ đang nghịch tuyết của mình, có ý chờ con lên xe. Tuy nhiên thì cô bé vẫn tiếp tục chơi, không để ý gì đến xung quanh và cha mình. Tôi trước tiên là khá tò mò, không biết người cha sẽ phản ứng như thế nào nên chú ý quan sát. Sau thì anh thử ra một tích tắc rồi đóng cửa xe lại và im lặng đi về phía con mình. Khi chứng kiến điều đó, tôi cảm thấy trong lòng thực sự rất ấm áp. Tôi nhớ đến cha mình, người đã cho tôi rất nhiều những ấm áp yêu thương dịu dàng khi tôi còn nhỏ. Và tôi tự động đi thật chậm lại, rồi cuối cùng thì dừng lại cách đó một đoạn để ngắm nhìn cha con họ, mắt không bỏ sót một hình ảnh nào. 5 phút, 10 phút trôi đi. Điều khiến tôi đặc biệt ấn tượng là người cha cứ đứng ở đó, thong thả và điềm tĩnh ngắm nhìn con. Anh không nói một điều gì, cũng không khen con vẽ đẹp, hay hỏi han xem nó vẽ gì, hay là giục con lên xe về nhà. Anh chỉ đơn giản là đứng cạnh con, ngắm nhìn nó một cách say sưa, ánh mắt ánh lên những tia sáng của hạnh phúc. Tôi may mắn đã từng chứng kiến không ít những khoảnh khắc đẹp về cha con trong gần 20 năm ở nước Đức này.
Nhưng ở trong một sự im lặng bình dị, đẹp đến như vậy thì có lẽ là không nhiều. Thường sự im lặng có rất nhiều ý nghĩa khác nhau. Im lặng có thể là đồng ý, là cam chịu, là nhẫn nhục, nhưng cũng có thể là nổi loạn, phản kháng. Im lặng có thể là cô đơn, lẻ loi, nhưng cũng có nghĩa là tự do, bình an. Im lặng có thể không có nghĩa gì cả, có thể là sự khinh thường, nhưng cũng có thể là ngưỡng mộ và tôn sùng. Im lặng cũng có nghĩa là giác ngộ, là hiểu. Bản thân sự im lặng không lời là một trong những cách để thể hiện rất nhiều trạng thái suy nghĩ, cảm xúc của con người. Và khi được chứng kiến sự im lặng mang một vẻ đẹp mà tôi cho là hoàn mỹ, thì tôi biết mình đã thực sự gặp may và chỉ muốn ở mãi đấy chứ không muốn rời đi. Sự đẹp đẽ một cách kín đáo và bình dị, giản đơn khiến tôi gần như bị tê liệt và choáng ngợp. Hiếm khi nào người ta bắt gặp sự chờ đợi kiên nhẫn của cha dành cho con trong một khung cảnh đẹp, đầy chiều sâu, đầy xúc động như vậy. Nó gần như là tuyệt chủng trong suy nghĩ của rất nhiều chúng ta. Nhưng rồi, cuối cùng dù trong lòng đầy tiếc nuối, tôi không thể tiếp tục nán lại và phải đi vì đã đến giờ họp. Quả thực cái cách người cha chờ đợi con mình trong im lặng, nơi mà yêu thương không cần thể hiện qua ngôn từ, cũng như cách anh hoàn toàn có mặt ngắm nhìn đứa con của mình, tôn trọng sự vui vẻ trẻ thơ của con, cho con thời gian để khám phá, để hạnh phúc, để chơi một trò hết sức bình thường, giản dị, cùng Tuyết là một điều thực ra ai trong chúng ta cũng có thể làm được, nhưng lại không phải là hình ảnh mà chúng ta thường bắt gặp hàng ngày. Cuộc sống vội vã bận rộn như là một cơn bão, dường như đang cuốn đi tất cả chúng ta. Trong triết lý giáo dục phương Tây, người ta cho rằng con trẻ thường rất thông minh, chúng luôn biết mình cần gì. Việc của người lớn là hãy để chúng được yên, đừng can thiệp thô bạo hay uốn nắn chúng theo những cách mà chúng ta cho là sẽ tốt cho chúng. Khi được ở trong thiên nhiên nhiều nhất như có thể, trẻ sẽ học được nhiều thứ cần thiết cho cuộc đời chúng, sẽ dễ phát triển cân bằng cả về thể chất lẫn trí tuệ và sẽ vui vẻ, hạnh phúc hơn. Về đề tài này thì tôi sẽ dành thời gian chia sẻ thêm vào một dịp khác. Tôi chỉ muốn nói là người cha ở đây, theo cách nhìn của tôi, hẳn là một người vừa yêu con lại vừa hiểu biết. Anh đã cho con thời gian để được chơi thứ đang khiến nó say mê, thích thú. Anh chỉ đơn giản là có mặt ở bên con, không giục giã, không hỏi han, không phá vỡ hay can thiệp. Chỉ có sự chờ đợi và im lặng là phù hợp nhất ở đây, chứ không phải là sự hỏi han, quan tâm. Con đang làm gì, con đang vẽ gì, hay lo lắng con có lạnh không, và giục giã, tối muộn rồi ta phải đi về để kịp bữa tối, để kịp đi ngủ đúng giờ, để mẹ không phải chờ, hay là những lý do nào khác. Đáng tiếc là điều đơn giản và quan trọng này thì lại không mấy khi được chúng ta để ý. Chúng ta nghĩ dạy con phải là cái gì đó cao siêu, nhưng thực sự nhiều khi chỉ cần im lặng, kiên nhẫn, chờ đợi là đủ. Việc cho con thời gian làm thứ mà con đang có niềm vui, không phá vỡ hay quấy rầy, bởi nó sẽ là sự cản trở con đến với những khám phá trải nghiệm sâu hơn mà người ta hay gọi là flow, là một sự thăng hoa, một trải nghiệm quan trọng, thúc đẩy sự nỗ lực tự thân từ bên trong và từ đó tìm thấy đam mê của bản thân mình, là một hiểu biết hết sức cơ bản và quan trọng trong giáo dục. Cho nên, khi thấy con trẻ đang chơi hay khám phá điều gì với một sự chú tâm cao, thì tốt nhất là chúng ta nên lùi lại mà quan sát con và canh chừng sao để con không bị quấy rầy, cũng như đừng quấy rầy con cho đến khi con tự dừng lại. Sự chú tâm khi chơi không những thúc đẩy những điều tích cực mà tôi đã nói ở trên là nỗ lực tự thân, khám phá đam mê, mà còn nâng cao khả năng tập trung, thúc đẩy tư duy sáng tạo và rèn luyện kỹ năng giải quyết vấn đề trong cuộc sống. Quay trở lại với hình ảnh cha con mà tôi vừa chia sẻ ở trên, thì cũng có thể không phải người cha này lúc nào cũng có thời gian và sự kiên nhẫn để ngắm nhìn con chơi như vậy. Có thể là nhiều lúc anh cũng bận rộn, vội vã và không có đủ thời gian như phần lớn chúng ta, không thấy hài lòng với khoảng thời gian 24 giờ mỗi ngày, và nhiều khi cũng ước ngày dài thêm và đêm rộng ra để thỏa thích làm những điều mà mình muốn. Nhưng nếu ngày có dài ra thành 48 tiếng thì nếu như không biết sắp xếp thời gian, không biết nên ưu tiên cho cái gì quan trọng cần làm, chẳng mấy chốc chúng ta sẽ lại cảm thấy không hài lòng và lại muốn có thêm hơn nữa. Chúng ta thường hay giục con nhanh lên, nhưng vì công việc hay nhiều vì lý do khác, chúng ta bắt con phải chờ bố mẹ đến đón, chờ ta tiện thể ghé qua chợ mua đồ, hay nán lại chuyện trò với một người quen lâu không gặp, chờ bố mẹ trả lời câu hỏi đã được nhắc đi nhắc lại nhiều lần.
Tôi nói điều này thực ra không phải có ý chê trách gì ai hay cho rằng để trẻ chờ đợi là không tốt. Có rất nhiều lúc trẻ phải biết chờ, biết dằn lại những mong muốn của bản thân để học được đức tính kiên nhẫn. Tôi cũng hiểu là có nhiều khi, dù đã cố gắng sắp xếp xoay sở để chu toàn vai trò trách nhiệm của mình, chúng ta vẫn không thể làm được như mình mong muốn hay giữ đúng lời hứa của mình. Nhưng ít nhất là chúng ta ý thức được về việc này để không bắt con phải thường xuyên chờ đợi vô cớ hay luôn thúc giục con không cho nó thì giờ được thong thả hay làm điều gì đó trong yên tĩnh, cũng như không quá ham cho con trải nghiệm, khiến con phải mệt mỏi, stress hay là phải chịu đựng thích nghi với những mong muốn đòi hỏi của chúng ta. Bản thân tôi luôn cảm thấy biết ơn vì đã được chứng kiến cảnh người cha chờ con ngày hôm đó. Nó cho tôi niềm tin và niềm hy vọng rằng ở đâu đó vẫn luôn có những đứa trẻ được hưởng sự ấm áp yêu thương từ lòng kiên nhẫn, từ việc biết chờ đợi của cha mẹ mình. Tôi mong là qua chia sẻ này có thể ít nhiều truyền đi được thông điệp tích cực mà mình đã có may mắn được chứng kiến, được trải nghiệm cũng như đang ứng dụng hàng ngày trong công việc và trong việc nuôi dạy con của mình. Thỉnh thoảng, có lúc nào đó mà quên thì tôi cũng tự nhắc nhở mình bằng cách nhớ lại hình ảnh xúc động ngày hôm đó. Các bạn thân mến, trên đây là những chia sẻ của tôi về giá trị của lòng kiên nhẫn và vẻ đẹp của sự im lặng trong podcast ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy nội dung này là hữu ích thì nhờ bạn chia sẻ nó cho người thân và bạn bè của mình để nhiều người biết đến podcast hơn nữa. Ngoài ra, tôi sẽ rất vui nếu như các bạn comment chia sẻ những cảm nghĩ của mình về nội dung podcast, like và bấm nút theo dõi kênh để cùng chung tay mở rộng cộng đồng cha mẹ Việt hiểu biết, hạnh phúc và thành công. Những comment, chia sẻ của các bạn có thể sẽ hữu ích và cần thiết cho ai đó đọc được và cho tôi thêm nhiều động lực trên hành trình chia sẻ của mình. Cảm ơn các bạn đã có mặt ở đây và dành thời giờ quý báu lắng nghe những chia sẻ này. Chúc các bạn một ngày Chủ nhật hạnh phúc và bình an. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn vào Chủ nhật tuần sau.